Xin chào, đây là chuyến du lịch cho Cholanamdo của mình. Hãy cùng mình khám phá xem Cholanamdo có những điều gì thú vị đang chờ đón nhé. Mình bắt đầu khởi hành từ ga Chonan Asan và di chuyển bằng tàu KTX. Khi đã tới ga Yeochon thì cũng đã khá là trễ. Tụi mình bắt đầu di chuyển tới nơi nghỉ. Cholanamdo là một khu vực ở gần biển, vậy nên bọn mình đã bắt đầu với hải sản là tôm. Khu vực này trông khá là giống với tháp Namsan ở Seoul. Từ đây thì có thể nhìn thấy bao quát khu vực biển của thành phố. Đây là quán ăn từng được ca sĩ Chang Mong Chun ghé thăm. Quán khá là đông khách và hải sản ở đây khá là tươi, ngon. Khu vực này có tên là Hamilton Te. Mọi người có vẻ khá là thích chụp hình ở nơi này. Còn đây là món thịt cừu mà mình yêu thích. Trước khi tới Cholanamdo thì mình có xem trên mạng chụp khá là nhiều về cây cầu tím này. Tuy nhiên thì khi mà đến tận nơi thì mình cảm thấy là cái màu sắc thực của cây cầu này thì khá là đẹp, thậm chí là đẹp hơn các hình ảnh ở trên mạng. Còn đây là một cây cầu khác có tên là Ponte del Infinito. Đúng như tên gọi của nó thì cây cầu này khá là dài, cảm giác như không có thấy điểm đến ở đâu hết. Ở trên cầu nhìn xuống thì mặt nước rất là êm ả. Tầm chiều ở khu vực này thì thời tiết khá là mát mẻ, cũng như là không khí rất là trong lành. Mình đang đi dạo thì nhìn thấy hai bức hình này, nó khiến mình bị ấn tượng không chỉ vì cách vẽ rất là chân thực mà còn vì cái cách mà họ phối cảnh với cái cây ở sau bức tường. Theo như mình biết thì đây là khu vực quay phim, và như các bạn cũng có thể thấy thì đây là một cái khung cảnh khá là quen thuộc ở trong các bộ phim Hàn Quốc. Có một điều mà mình rất là thích ở Cholanamdo đó là có rất là nhiều nơi để các bạn có thể nhìn thấy thành phố từ trên cao, đặc biệt là rất là nhiều nơi với tầm nhìn rộng và hướng ra biển. Vườn chè Bosong là điểm đến cuối cùng trong chuyến đi của bọn mình tại Cholanamdo. Chè ở đây rất là tươi, rất là xanh. Chuyến đi dài 5 ngày của bọn mình đến đây là hết. Hy vọng là trong tương lai sẽ có dịp giới thiệu nhiều hơn với các bạn về Cholanamdo. Tạm biệt, annyeong.